là chịu nhiệt cũng tốt. Có hiện tượng mất điện rồi. Đều ngang nha mọi người. Máy thì yếu cho nên mình đào trình. Tuy nhiên gió bây giờ rất là lớn rồi. Gió không đẹp đâu bạn, gió này cũng hơi phức tạp. Đặc biệt là vào thời điểm chạy vàng thế này. Đây là khu vực đèo ngang nha mọi người, đèo ngang Quảng Bình và Hà Tĩnh. Đổ bộ ban ngày rất là dễ, đổ bộ buổi tối thì nguy hiểm.